Sorry, so now we're going to spend about 2 hours learning about CPR, choking, and the recovery position. Và sau đây thì chúng ta sẽ dành khoảng 2 tiếng để cùng tìm hiểu về CPR là hồi sức tim phổi, cách sơ cứu hấp dị vật lớn thở và tư thế hồi sức như thế nào. So for CPR, we'll start off with some slides, and then we'll watch a video, and then we'll do some practice with the dolls. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về CPR, sau đó thì sẽ xem video clip và tiếp theo sẽ là phần thực hành THảo iNG. So if everybody wants to grab one of the dolls now so that you can practice if we're going as you want, we can do that. Bây giờ thì các chị có muốn lấy búp bê luôn không ạ? Thì trong khi học chúng ta sẽ cùng vừa học vừa thực hiện luôn. Luôn có người có con búp bê, một bông từ dưới nào búp bê đấy. Được rồi ạ. Được ngon đúng không? Con này đẹp, đây quay đấy à? Được rồi. Được to mà. Phần mẹ đẹp nhất thì phần mẹ. I'll explain it and then I'll erase it. Alright, so first, what is CPR? CPR là gì ạ? So it's cardio, as in the heart, pulmonary, as in the lungs, and resuscitation, as in to try and keep alive. Ba từ viết tắt này thì chữ C là có nghĩa là tim, chữ P có nghĩa là phổi và chữ R có nghĩa là hồi sức. Vậy thì là CPR có nghĩa là hồi sức tim phổi. So you push hard on the chest to pump the heart. You give breaths through their mouth for their lungs, and just say that. Và trong cái kỹ thuật hồi sức tim phổi thì chúng ta sẽ có ép tim là để cho tim sẽ đập và bơm máu. Còn bên cạnh đó thì chúng ta cũng hàn hơi thổi ngạt nữa để giúp cho phổi vận động. Right. So, what is the purpose on CPR? Vậy thì mục đích của chuyện hồi sức tim phổi là gì ạ? So, people kind of have the wrong idea about CPR from TV. Đôi khi thì là chúng ta có những cái hiểu biết phát hiện sai lầm về CPR hồi sức tim phổi qua những thông tin từ TV. On TV, people do CPR, and the people that are doing CPR on come back to life. But in real life, this usually doesn't happen. Ở trên TV, khi mà xem TV thì sau khi là làm hồi sức tim phổi xong thì là người ta sẽ sống dậy lại luôn. Nhưng thực tế thì không phải như thế. In real life, the ambulance needs to come with drugs and shock to start the heart again. Và trên thực tế thì là chúng ta cần phải đợi xe cứu thương tới và sẽ mang theo thuốc và các cái thiết bị điện giúp tim hoạt động. If somebody does regain consciousness while you're doing CPR, you can stop, but usually you have to keep doing it until the ambulance comes. Đôi khi thì là cái người bị nạn bị bất tỉnh thì trong trường hợp đấy chúng ta sẽ áp dụng CPR là hồi sức tim phổi đợi cho đến khi mà xe cứu thương tới. So what happens when somebody's heart stops and they stop breathing is blood with oxygen, which is the fuel for your body, stops getting delivered to your brain. Khi mà nạn nhân tim ngừng đập vào ngừng thở thì khi đó thì máu và oxy sẽ không thể nào mà tới não được.
when your brain stops getting blood and your heart stops getting blood, they start to die slowly. And sometimes that damage that happens can't be reversed. Khi mà máu và oxy không thể lưu thông trong cơ thể thì sẽ khiến cho não bị chết. Và trong trường hợp này thì người bị nạn có nguy cơ bị tử vong. When you do CPR, you're pumping the heart and making the lungs work so that blood keeps going to their important organs to stop that damage from happening. Khi chúng ta ép tim cho người bị nạn thì sẽ giúp cho tim bơm máu. So when the ambulance comes and starts their heart again, then less damage happened during the time that it took for the ambulance to get there. Chúng ta hãy áp dụng cái thủ thuật là một sức tim phổi, tức là chúng ta liên tục ép tim trong cái thời gian mà chúng ta đợi xe cứu thương đến để hỗ trợ những người bị nạn. So who needs CPR? Vậy thì những ai cần CPR, cần hồi sức tim phổi ạ? Anyone whose heart has stopped pumping blood or has stopped breathing. Bất cứ ai mà tim ngừng đập và ngừng thở. The most common reasons for this to happen in children include choking, drowning, suffocation, and strangulation. Một trong những cái nguy cơ mà khiến cho người bị nạn hay là trẻ tim ngừng đập ngừng thở đấy là trong trường hợp mà trẻ bị hóc dị vật đường thở này, hay là chết đuối, hay là bị ngạt thở v.v. So what is choking? Vậy thì hóc dị vật đường thở là gì? It's when somebody's airway is completely blocked so they can no longer breathe. Nó là khi mà cái đường thở của trẻ hoàn toàn là bị tắc và không thể thở được. Sometimes this is from things on the outside of the airway, and sometimes it's from things on the inside. Đôi khi là từ những cái vật mà ở bên ngoài hoặc là ở bên trong đường. Somebody that is still coughing is not completely choked. Những người nào mà vẫn hoàn toàn có thể ho thì chưa phải là bị hóc dị vật hoàn toàn. If somebody can still cough, the best way for them to get whatever is blocking their airway out is to encourage them to keep coughing. Khi mà người bị nạn hay là trẻ mà hóc dị vật mà vẫn có thể ho thì chúng ta hãy cố gắng là khuyến khích trẻ ho để cho bật cái dị vật đấy ra ngoài. And after we learn about CPR, we'll learn about some of the ways to help somebody who's choking. After the CPR. Yeah, we'll do the choking. Sau khi mà chúng ta học về CPR và sức tim phổi thì chúng ta sẽ học cách để sơ cấp cứu khi mà trẻ bị hóc dị vật đường thở. So some ways to prevent choking from happening is to keep small objects out of the child's reach, which includes small toys and food that hasn't been chopped into small enough pieces. Một trong những cách để phòng tránh cái nguy cơ hóc dị vật cho trẻ đấy là chúng ta sẽ để những cái đồ chơi nhỏ hay là những cái đồ ăn nhỏ mà có thể gây hóc dị vật cho trẻ ngoài đường của trẻ. And it usually happens to kids under 4. Và thường là cái nguy cơ này xảy ra đối với trẻ dưới 4 tuổi. Yeah. Drowning is another common cause for someone's heart to stop. Và đuối nước cũng là một cái nguy cơ mà khiến cho tim ngừng đập. To prevent this, we recommend that kids that are swimming to always have supervision, and that kids be supervised whenever they're taking a bath or being around the water. Và một trong những cái cách phòng tránh đấy là khi mà trẻ bơi thì cần phải có sự giám sát của người lớn, và thậm chí là khi mà tắm ở trong người giám sát nhà tắm thì cũng cần phải có người lớn giám sát. Oh yeah, and swimming education. So if kids are going to be swimming, it's good that they get some swimming lessons beforehand. Và cách tốt nhất để phòng tránh đấy là cho trẻ học bơi ngay từ nhỏ. Alright. Another common cause for somebody's heart to stop beating is if they suffocate. Or for kids to stop beating is suffocation. Một trong những cái tai nạn
And one of the main places that small kids suffocate is when they're sleeping. Khi mà trẻ có thể ngạt thở khi mà trẻ đang ngủ. So to keep their sleeping environment safe, we recommend that they sleep on their own and that they don't sleep with a lot of very thick covers. Và một trong những cái cách để đảm bảo an toàn cho trẻ khi ngủ đấy là trẻ nên ngủ ở giường riêng của trẻ. Probably the bedding isn't probably too much of a problem in Vietnam because it's too hot, but it's a big problem in Canada where it's cold. Cái việc là dùng các loại chăn hay là trên giường ở Canada thì rất là phổ biến bởi vì là nó thời tiết rất là lạnh, cho nên là thường là các cái loại chăn mà dày quá thì gây nguy hiểm cho trẻ, nhưng mà tôi nghĩ là ở Việt Nam chắc là cũng sẽ không gặp nhiều lắm bởi vì thời tiết ở Việt Nam nóng hơn. As well, avoiding sofas and plastic bags is a good idea for small children. Yeah. Và cách tiếp theo để phòng tránh cái nguy cơ ngạt thở cho trẻ đấy là để trẻ tránh xa vào những cái loại túi ni lông hay là những cái ghế sofa mà những cái rất là lớn gây ngạt thở. So if you have extra plastic bags, make sure to keep them out of the classroom. Nếu mà có ni lông thì là chúng ta nên không nên để trong lớp học. And another common reason for a child's heart to stop beating is strangulation. Một cái yếu tố nguy cơ nữa khiến cho tim của trẻ ngừng đập đấy là vấn đề trẻ sẽ bị nghẹt thở. And to help prevent that, we recommend that you keep all materials out of kids' reach that could end up wrapped around their neck. Và chúng ta nên để những cái vật mà dễ gây nghẹt thở và dễ cuốn cổ của trẻ ra khỏi người trẻ. There's some examples here. Và ví dụ như là các anh chị có thể nhìn thấy ở trên tảng dây điện hay là các loại dây cước hay là kiếm của trẻ có dây dễ bị cuốn cổ. Some other causes that are common but not quite as common for a kid's heart to stop beating include if they bleed a lot, if they have a head injury, if they get an electric shock, or if they get poisoned. Một số cái nguyên nhân thông thường khác mà dễ khiến cho tim của trẻ ngừng đập, ví dụ như là khi mà trẻ có quá nhiều, hay là khi trẻ bị chấn thương ở đầu, hay là bị ngộ độc, bị điện giật. But as you can see from the reasons that we've discussed, the most common reasons for a child's heart to stop beating is usually something that prevents them from breathing. Yeah, does that make sense? Like we said, like strangulation and choking and all those things. So things that make kids stop breathing are usually the most common things that stop their heart. Và như chúng ta đã cùng tìm hiểu từ đầu tới giờ thì cái nguy cơ mà khiến cho tim của trẻ ngừng đập đấy là khi mà trẻ không thể thở được. Yeah. So some important facts to know about CPR. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một số cái lưu ý trong CPR hỗ trợ tim phổi. CPR can look painful, and most likely when you're performing CPR, if you're doing it right, you'll break their ribs. Yeah. No, doing it right, you will break their ribs probably. Khi mà chúng ta áp dụng cái thủ thuật hồi sức tim phổi thì trông có vẻ rất là đau và đôi khi là có thể làm tổn thương đến xương của trẻ. But it's okay. But it's okay that you break their ribs because if you don't do CPR, then they will die. Nhưng mà nếu chúng ta mà không thực hiện CPR thì trẻ có thể sẽ mất mạng. As well, something important to know is that the chest compressions are more important than the breaths. Chúng ta cũng cần lưu ý đấy là cái việc ép tim thì quan trọng hơn việc hơi thở. Because when you compress their chest, it also kind of makes their lungs breathe. Because everything that's in here gets squished. Bởi vì là khi mà chúng ta thực hiện ép tim ngoài lồng ngực thì không những là giúp cho tim hoạt động mà cũng giúp cho
So if for some reason you come across a child that needs CPR and you can only do the compressions, and for some reason you can't do the breaths, it's still a good idea just to do the compressions. Nếu mà chúng ta lưu ý thấy là trẻ đang gặp nguy hiểm mà chúng ta không đủ thời gian có thể thực hiện cả hai bước thì chúng ta nên ép tim cho trẻ. Alrighty. So what are the steps to CPR? Vậy thì chúng ta thực hiện CPR như thế nào? And we'll go through the slides and read about the steps, and then we'll watch a video and we'll see the steps. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về từng bước trong CPR của sức tim phổi như thế nào, và sau đó thì các chị sẽ được xem một video clip hướng dẫn. So step 1 is seeing safety. Và bước đầu tiên đấy là đảm bảo an toàn. You want to look for any dangers, and if there are any dangers, you need to either remove the danger from the person you want to do CPR on, or move the person that you want to do CPR on away from the danger. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ cần phải quan sát và kiểm tra, loại bỏ các mối nguy hiểm của trẻ. Because if you're doing CPR somewhere dangerous, then you yourself might get hurt, and if you are hurt and another person's hurt, that's even worse. Vì là khi mà chúng ta cấp cứu cho trẻ ở một cái nơi nguy hiểm thì không những là trẻ gặp nguy hiểm mà cả bản thân chúng ta cũng sẽ gặp nguy hiểm. Step 2 is tap and shout. Bước thứ hai đấy là chúng ta vỗ và người trẻ phải nói to. The reason we do this is because somebody that looks like they need CPR, they could be just sleeping. Yeah, because you can't tell by just looking at somebody if their heart is actually stopped or if they're just sleeping sometimes. Cái lý do là chúng ta cần phải thực hiện cái bước này bởi vì là chúng ta kiểm tra xem là trẻ có phản ứng không, đôi khi là chỉ vì mệt quá thì ngủ tiếp đi không thì không phải. So the reason that we tap and shout is to make sure that whether or not they're unconscious or just Ở cái bước này tại sao chúng ta phải thực hiện, chúng ta phải vỗ vào người trẻ và nói to là để kiểm tra xem là có phải là trẻ đang bị bất tỉnh không hay là chỉ đang ngủ không. And on babies, the way we do that is you yell at the baby, and then you also tap their feet like this. Ví dụ như là với trẻ nhỏ như thế này ấy, thì chúng ta sẽ kiểm tra phản ứng của trẻ bằng cách là vỗ tay vào chân hoặc là vào vai của trẻ. And in adults, you tap their shoulders. Yeah, you tap their feet. And adults tap the shoulders and yell at them like, "Baby, baby, are you okay?" Adults are babies. Với trẻ nhỏ ấy, thì chúng ta sẽ cùng chúng ta vỗ vào chân, còn với trẻ lớn thì chúng ta sẽ vỗ vào vai để là cái diện tích vai nó rộng hơn. And once you've determined that the baby isn't just sleeping, then you can go to step 3, which is to yell for help. Và khi chúng ta biết chắc là không phải là trẻ đang ngủ nữa rồi thì chúng ta sẽ thực hiện cái bước thứ 3. It's good to pick out somebody specific and say, "You go call 115." Và cái bước tiếp theo đấy là kêu gọi cái sự trợ giúp, và một cách hiệu quả đấy là chúng ta chỉ định một người cụ thể là hãy gọi sẽ cấp cứu 115. The reason why we don't just say somebody call 115 is because if you don't pick somebody specific, then maybe nobody will do it. Chúng ta cái lý do chúng ta không nói một cách nói như là khi mà chúng ta không chỉ định một ai đấy thì khi chúng ta hô lên thì chắc chắn có ai giúp chúng ta, đúng không ạ? And remember that the purpose of CPR is to help stop them from getting damaged until the ambulance arrives. So it's very important that you make sure an ambulance is on the way. Otherwise, you'll do CPR forever. Và chúng ta cần phải gọi sự trợ giúp của mọi người để gọi xe cấp cứu. Trong thời gian đấy thì chúng ta sẽ thực hiện CPR để hỗ trợ cho cái người bị nạn. Nếu mà chúng ta không chỉ định một ai đấy thì chúng ta gọi xe cứu thương thì chúng ta không thể thực hiện CPR mãi được. And so once somebody is called an ambulance, or if there's nobody around to call an ambulance, then you go to the next step. Nếu như mà trong trường hợp không có ai ở xung quanh thì giúp chúng ta gọi
which is to check for breathing. Đấy là kiểm tra đường thở. You should check for 5 to 10 seconds. Chúng ta sẽ cùng kiểm tra trong khoảng từ 5 đến 10 giây. The reason why we check for breathing is because maybe the baby is unconscious and you can't wake it up, but if it's still breathing, then it doesn't need CPR. Nếu như mà chúng ta thấy là trẻ vẫn có thể thở ấy, thì không cần thực hiện CPR. But if it's unconscious and you can't wake it up, it probably needs an ambulance, which is why the ambulance step is before this step. Does that make sense? The reason why the ambulance step comes before this step is because if the baby is unconscious and you can't wake it up, you probably still want the ambulance. Lý do là chúng ta cần phải gọi xe cứu thương trước khi thực hiện bước này, đấy là ví dụ trong trường hợp là trẻ bất tỉnh và trẻ bất tỉnh mà không thể thở được thì chúng ta cần phải gọi xe cứu thương trước để kịp thời. And the way we check for breathing in babies, small kids, and adults is to look, to listen, and to feel. Chúng ta sẽ áp dụng bước này đối với cả trẻ sơ sinh này, trẻ nhỏ hay là người lớn. Như là chúng ta cần phải quan sát này, chúng ta cần phải nghe và cảm nhận. So we look at the chest to go up and down. We listen to the mouth and nose for air coming in and out, and we feel with our cheek to feel air coming in and out. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng dùng mắt để quan sát xem là ngực có phập phồng không, và chúng ta sẽ áp tai vào miệng của trẻ để nghe xem trẻ có thở không, và chúng ta cảm nhận xem là cái hơi thở nó có phả ra không. And if the baby isn't breathing, then we can also assume that their heart is not beating, and we move on to the next step. Nếu mà chúng ta phát hiện ra là trẻ không thở thì trong cái trường hợp đấy là có khả năng là tim của trẻ đã ngừng đập, chúng ta sẽ chuyển sang bước tiếp theo, which is to begin CPR. đấy là chúng ta sẽ cùng tiến hành chống thức tim phổi. CPR consists of giving compressions to make the heart beat and breaths to make the lungs fill with air. Tiến hành hồi sức tim phổi thì gồm có hai bước quan trọng. Một đấy là ép tim ngoài lồng ngực giúp cho tim hoạt động, và thứ hai là hạ hơi thổi để giúp cho phổi hoạt động. The first step is to make sure that the person you're doing CPR on is on a hard, flat surface. Chúng ta cần phải đảm bảo là người bị nạn hay là trẻ ở trên một cái mặt phẳng cứng cố định. It's important for the surface to be hard because if it's soft, then when you push on their chest, instead of their chest compressing like that, the thing that it's on just goes down. Lý do đấy là bởi vì nếu mà cái mặt phẳng này nó mềm thì khi chúng ta thực hiện ép tim thì cái lực tác động nó sẽ không đủ mạnh. So first you do compressions and then you do breaths. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng ép tim ngoài lồng ngực, và thứ hai là sẽ hạ hơi thổi nặng. The first thing that you want to do when you're doing compressions is to figure out where you're going to push. Đầu tiên để mà biết xem là ép tim như thế nào thì chúng ta phải cùng xác định cái vị trí mà chúng ta ép tim. To figure out where to push on both infants, children and adults, you make a line between the two nipples. Chúng ta cùng xác định cái đường thẳng giữa hai cái ti của trẻ. And then right in the middle, Và ngay ở giữa, just below, ngay ở bên dưới cái đường đấy, is where you push. đấy là nơi mà chúng ta sẽ ấn. And where you're pushing should be on the breastbone, Và khi chúng ta ấn thì nó phải ở trên xương ngực, not on the soft không phải part. là ở cái chỗ ức. Ấn ở trên xương ức, chứ không phải dưới, ấn ở đúng cái xương ức, Đúng xương ức chứ không phải là chỗ ức mềm. chứ không phải chỗ dưới xương ức. Hard part, not the soft part. Okay, so for infants, they don't need to be pushed you don't need to push on infants' chest as hard as adults. So for infants,
children and adults, we use a different technique. Đối với cả trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ hay là người lớn thì chúng ta sử dụng những cái kỹ thuật khác nhau. For infants, we push with our fingers like this. Với trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ thì chúng ta sẽ dùng hai ngón tay như thế này. Your fingers and your wrist and your arm should be strong, not weak like this. Ngón tay, cổ tay và cánh tay thì phải thẳng. For children, so for children, you push with this part of your hand. Đối với cả trẻ lớn thì chúng ta sẽ dùng phần này của tay. Like the infants with the children, your arm should be strong. So your wrist should be strong, this should be straight, this should be straight, and you push down with your whole arm straight up and down. Khi mà ép tim thì chúng ta cũng chú ý là cái cườm tay này, cổ tay và cánh tay cũng cần phải thẳng, có lực ép. So with kids, straight up and down. With children, straight up and down. And with, sorry, go ahead. I understand. Okay, and then with adults, use two hands. Và với người lớn thì chúng ta sẽ sử dụng hai tay. Nhỏ có thể dùng hai tay. And again, you're kind of pushing with your upper body rather than with your arms, because CPR is very tiring. And if you use your arms, you'll get tired faster. And when you get tired, your CPR isn't as good. Khi mà chúng ta thực hiện một chút tim phổi thì cần phải dùng lực của toàn bộ thân trên, bởi vì chúng ta không thể sử dụng lực của mỗi tay và ngón tay được, như thế chúng ta sẽ tốn rất là nhiều sức và không hiệu quả. So you want to make sure that you're pushing straight down, not on an angle. Like not like this. Like khi mà thực hiện ép tim thì chúng ta phải thực hiện vuông góc, thẳng đứng, chứ không phải là thẳng chéo này. yeah. So not like this. Like this. Thực hiện như thế này. And for children and adults, you want their chest to go all the way down and all the way up in between each time you push. Trong mỗi lần mà chúng ta ép tim thì cần phải để cho ngực phồng lên tối đa. This is because when you push down, the heart squeezes out all the blood that's inside, and when you go up, it fills with blood. So if you don't go all the way up, then the heart can't fill again. And then when you push it down, if it's not full of blood, then nothing comes out. Nếu mà chúng ta không thực hiện dứt khoát giữa mỗi lần ép tim thì sẽ không đủ thời gian để cho tim bơm máu đầy. With children and adults, the chest should go down about 5 centimeters, and with infants, it should be about 4 centimeters. Đối với cả trẻ lớn và người lớn thì chúng ta sẽ ấn sâu khoảng 5 cm. Đối với cả trẻ nhỏ dưới 1 tuổi thì chúng ta sẽ ấn khoảng 4 cm. And at the end, when we're practicing, we'll let you guys practice with this, because it helps you to get a feel for if you're pushing hard enough and deep enough. At the end, they'll practice with this because it helps you to know how hard and how you have to push. Sau đây chúng ta sẽ cùng sẽ được thực hành để mọi người có thể biết là chúng ta ấn độ sâu như thế nào. And the compressions should be delivered at a rate of about 100 compressions per minute. And we'll practice with a song later that gives you an idea of how fast that is. Chúng ta sẽ thực hiện ép tim với cái tốc độ là 100 lần một phút. Và một lát nữa thì mọi người sẽ cùng được luyện tập thực hành bài hát. And so when you're doing CPR, you do compressions and then breaths. Compressions, breaths. Khi hồi sức tim phổi thì chúng ta nhớ là sẽ thực hiện ép tim ngoài lồng ngực và hồi hít vào lồng ngực. And for children and adults, you do 30 compressions and then 2 breaths. And for infants, you do 15 compressions and then 2 breaths. Với trẻ lớn và người lớn thì chúng ta sẽ thực hiện 30 lần ép tim và 2 lần thổi ngạt. Còn đối với cả trẻ nhỏ dưới 1 tuổi thì chúng ta sẽ thực hiện 15 lần ép tim và 2 lần thổi ngạt. Alright. Shake your ass. Oh, that's funny. That's okay, as long as they're learning, right? Yeah. Now we'll learn about